nó giống trồng trái tan trò để nó bé tua mùปลา nóจะไปเฮียพอเตอร์จัวเจแล้วเนาะเฮียพอเตอร์เทียนี่อ่ะเนอะตีnóจะรู้ใจปือซิลีตาสีน้ำตัวถึงเราหน้าตอนนี้ก็เกลีพี่ป่าเยอะพี่ถ้าโดนตีนังใช้โอ้เราเด้อนังปือเจ็บปือลงโกลีตัวนั่งตรงนี้เราซื้อnó chỉ bưng cô ly cho nó cú ít buồn nó trong về tơ bự chúng bây giờ mù nhổ lúc cá nó thế này giờ nó nào chuyện ta ly là xưa do kéo nó hậu kỳ trong hết nè quả là chúng nó tên nhiều lộc câu vì nó nè còn nào mà chú của ta nó chỉ còn cái trẻ anh đi qua xe có tới nó có trẻ trái trái bé châu nè phải xí sao lọt gió mông chỉ tu có lọt trâu cù đi cái lái này nó cù ít dữยังสาวอย่าcó đùaอย่าcù cù ít dữยังสาวก็อยู่อย่าcù心，在家只容你写啥？